khoảng được 1R các bạn. Giá đã đi được 1R rồi đó nè. Thì thông thường nếu mà giá đã đi được 1R rồi thì chúng ta sẽ dịch stop loss về entry nè, có nghĩa là dịch như đây. Ok, hello, xin chào các bạn đã quay lại kênh của mình ha. Thì hôm nay tiếp tục chủ đề nói về phương pháp hai đường IMA ở các khung thời gian lớn. Thì mình sẽ tiến hành, bởi vì là cái khung thời gian ngày thì nó khá là lâu để đợi nó về cái vùng chúng ta mong muốn giao dịch. Ví dụ như ở đây hiện tại bây giờ là giá đã về giữa hai cái vùng 9 và 21 rồi các bạn, những cái vùng này. Thì cái đoạn này nó sẽ có khả năng là nó sẽ sideways trong cái đoạn này, bởi vì là nếu chúng ta áp dụng kiến thức lý thuyết là kháng cự hỗ trợ động, có nghĩa là hai cái đường này là khi giá trở về đường này và đường trên và đường dưới thì nó sẽ có một cái xu hướng là nó sẽ bị cản lại ha. Như bạn thấy ở đây là giá ngày hôm thứ Năm đã xuống ở cái vùng giữa hai vùng là 9 và 21 rồi. Sau đó qua ngày hôm sau thì giá đại bị kẹp, có nghĩa là giá đã rút gâu xuống đường 21 và cũng đã chạm lên đường 9 và cuối cùng đóng nến là đã đóng ở trong cái vùng giữa hai đoạn này. Như vậy là chúng ta thấy là cái sự kháng cự hỗ trợ của hai vùng này khá là tốt các bạn. Khi mà giá đã đóng ở trong cái vùng này rồi, đóng nến ở trong cái vùng này rồi thì nó sẽ có khuynh hướng là sideways đi ngang như hai vùng này, giá sẽ rút lên rút xuống ở vùng này ha. Như vậy thì mình dự đoán là nó sẽ còn sideways các bạn, nó sẽ còn sideways trong 1 hay 2 ngày tới. Thứ hai thì có thể là nó sẽ là một cái ngày giao dịch thông thường là nó sẽ không giao dịch đi mạnh, thì nó có thể đóng một vài cái nến này nữa. Thì mình sẽ tiếp tục theo dõi thị trường cho đến khi mà có tín hiệu để buy lên. Thì ở trong cái cặp euro này thì mình vẫn có một cái xu hướng là sẽ mua lên, chứ mình sẽ không có bán xuống các bạn. Bởi vì nếu chúng ta nhìn ở khung tuần, chúng ta thấy được là giá đã có sự phá ra khỏi cái đường 21 rồi, và giá có thể sẽ tiệm cận về cái đường 9 này. Và nếu mà nằm ở đường 9 này thì nó sẽ tương đương với việc là giá sẽ nằm ở đường 21 của khung ngày. Như vậy thì khi mà giá đóng ở quanh những cái vùng vàng như này, mình như thế này, thì mình sẽ cân nhắc tìm một cái điểm vào lệnh, và nếu mà có dấu hiệu đảo chiều mình sẽ mua lên các bạn. Rồi còn đó là cho kế hoạch cho tuần này. Đối với cặp EU, đối với cặp GU thì hiện tại là giá cũng đã đi cao hơn rồi, vì vậy mình sẽ không có tìm điểm vào ở cặp này nữa. Nếu chúng ta nhìn ở cặp RU thì chúng ta thấy là cái phương pháp IMA này cũng rất là hiệu quả các bạn. Nó đã chạm về 9 và nó đi lên. Mặc dù chúng ta thấy không có mô hình đây mà mô hình đảo chiều đây, nến này, ba cái nến này, ba cái nến này. Tuy nhiên là nó đã bị thất bại khi có một cái nến xanh đóng như vậy. Như vậy thì chúng ta cũng không có biết được là giá sẽ đi thế nào. Thì mình chỉ biết được là giá khi về vùng này thì mình mới bắt đầu tìm điểm mua lên các bạn. Các bạn thấy không? Giá về đường 9 của đường khu khung tuần nó sẽ rất là ok những cái chỗ này, và nó hợp lưu với cái đường 21 của khung ngày. Đây là cái điểm vào lệnh khá là hợp lưu. Rồi các bạn nhìn nó như vậy thôi ha, nhìn nó sai như vậy đó, nhưng mà có thể là khi mà nó đi nhanh nó sẽ đi rất là nhanh nha. Trong vòng 1 đến 2 ngày nó sẽ đi cái nến này, đóng một cái nến thứ hai thì nó đã về cái vùng đường 21 rồi, chứ đừng có lo lắng là nó có về hay không ha. Và một cái tiếp mình nói với các bạn luôn là các bạn thấy là đây là lần đầu tiên nó chạm về đường 21, thì chúng ta có thể đo nến, có nghĩa là chúng ta sẽ đếm nến từ đây tới đây. Hiện tại là giá đã đi được 21 cái nến rồi, thì trung bình thì khoảng là từ 20 đến 30 cái nến thì giá nó sẽ quay về lại cái đường 21 các bạn. Trung bình nha, trung bình thì nếu mình nói trung bình cái khoảng thì nó sẽ có một cái khoảng xê lịch, có nghĩa là từ 15 16 gì đó nó tới 30 thì nó sẽ có một cái xu hướng nó sẽ quay về lại cái đường 21 để test lại các bạn. Đó là một trong những cái lý thuyết mà mình luôn luôn theo đuổi, và các bạn luôn luôn nhớ cho mình là các bạn thấy đây là 40 cây luôn các bạn. Có nghĩa là khi chúng ta thấy
cái lần đầu tiên nó chạm về lại, và những cái lần này nó không về rồi đó, các bạn hãy đợi rồi nó sẽ về các bạn, chắc chắn nó sẽ về nha. Nó đã 40 cây rồi thì nó sẽ về, phải kiên nhẫn. Trading chúng ta phải kiên nhẫn chờ đợi điểm vào, đừng có hấp tấp vào làm gì. Bởi vì chúng ta vào ẩu á, thì mình sẽ ngâm lệnh lâu thì các bạn biết rồi, ngâm lệnh qua đêm á, qua ngày nhiều ngày á, thì rất là áp lực và stress. Vì vậy là tốt nhất là nên không vào thị trường luôn, chẳng thà là mình vào cái điểm mà TP nhanh rồi chạy ha. Rồi như vậy là đối với cặp GU thì mình không đánh giá, mình không có tham gia ha. Rồi những cặp New Zealand cũng như vậy, New Zealand đi rất là mạnh rồi, cặp Australia cũng vậy luôn, không có điểm vào. Cặp Yên Nhật cũng vậy luôn, vàng cũng vậy luôn. Như vậy thì mình chỉ thấy được chỉ có cặp tuần này chỉ có cặp EU là có điểm tiềm năng để mình vào thôi. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển qua cái backtest tiếp tục của các bạn xem, là mình sẽ dùng replay ha. Thì nếu các bạn dùng tài khoản free của TradingView á, thì các bạn sẽ không có cái nút này replay này ha. Thì các bạn phải mua một cái tài khoản heo năm, thì nó sẽ có cái nút replay này để chúng ta backtest dễ hơn, nó sẽ tiện hơn. Và mình luôn lưu ý với các bạn là khi chúng ta backtest á, thì chúng ta sẽ không thấy được cái tin tức đâu các bạn. Khi các bạn thấy này nè, giá đang real time nè, chúng ta sẽ thấy được cái tin tức, chúng ta sẽ đoán biết được là hôm nay thị trường biến động mạnh hay không. Còn nếu chúng ta backtest ta sẽ không thấy được ha, chúng ta sẽ không thấy được cái thời gian, những cái sự kiện trong cái thời gian chúng ta test. Rồi bây giờ mình sẽ test phương pháp của mình cho các bạn xem ha. Rồi mình sẽ không thấy được gì ha, mình đầu mình sẽ tập từ đây, lấy một lớp bất kỳ. Rồi như đây thì mình biết được là khung tuần và khung ngày, mình nhìn chắc đây chắc là khung ngày, khung tuần nó cũng đã giảm rồi ha. Rồi bây giờ thì phương pháp của mình là sao, thì mình sẽ canh giá về đường 21 ha. Mình sẽ vẽ một cái ở khung đây trước, khung tuần đây, cái đường chính ha. Còn khung ngày thì mình không thấy được ha. Rồi mình sẽ đợi khi giá về đường 21 của khung ngày thì mình sẽ tìm cái điểm vào lệnh. Rồi giá nó đóng rồi, mình sẽ vẽ cái vùng ra, mình sẽ tìm điểm vào lệnh ở khung H4. Giá vẫn chưa rách ra khỏi cái đường 21 này, giá vẫn chưa có dấu hiệu đảo chiều ha. Rồi bây giờ các bạn thấy là khung ngày nó đã đi như vậy, giá đã rách ra khỏi đường 21 của khung ngày rồi, nhưng mà mình không có vội là mình sẽ mua lên nha các bạn nha, không có vội mua lên nha các bạn, không có vội mua lên nha. Chỗ này nha, không còn mua lên, vẫn tiếp tục đợi. Như vậy thì giá khung ngày đã về cái đường chính của khung tuần rồi, đường trên đó. Đây, các bạn thấy không? Rất là mạnh ha. Ở chỗ này mình sẽ vào lệnh luôn. Bao nhiêu bếp? 40 bếp à? 47 bếp, 50 bếp đi. TB là 2R. Các bạn có thể quản lý lệnh ha. Nếu mà chúng ta thấy giá đã đi được 1R rồi, chúng ta có thể quản lý lệnh được khoảng được 1R các bạn. Giá đã đi được 1R rồi đó nè. Thì thông thường nếu mà giá đã đi được 1R rồi thì chúng ta sẽ dịch stop loss về entry nè, nghĩa là dịch như đây. Thì chúng ta bảo toàn lệnh đây, chúng ta đã ăn được cái lệnh này ha. Rồi thì mình đã vào lệnh ở sau cái nến đỏ rồi các bạn, sau cái nến đỏ là mình đã vào lệnh luôn. Còn nếu mà các bạn sợ thì chúng ta có thể vào ở cái nến đỏ tiếp theo này, thì để chống hụt lệnh thì mình đã vào ở đây rồi ha. Vậy thì cái lệnh mình này cái này mình đã TB rồi ha. Các bạn thấy không ạ? Giá đã về cái đường chính của khung tuần, và giá đã vượt qua khỏi được cái khung đường 21 của khung ngày rồi nè. Giá đã đục ra luôn ha. Đáng lẽ là mình sẽ tìm điểm vào lệnh ở chỗ này, nhưng mà cái điểm ở đây nó không có cho chúng ta điểm vào, tức là nó không có dấu hiệu đảo chiều các bạn. Có nghĩa là giá về đường 21 rồi, chúng ta vẫn phải tìm tín hiệu đảo chiều ở khung H4 và khung H1 thì chúng ta xem coi là nó có cái sự đảo chiều không, có thể sẽ đi lên tiếp ha.
đấy, nó sẽ đi lên tiếp. Và các bạn, trường hợp này giá đã đi lên tiếp và nó đảo chiều ở những cái đến này sau đó vài ngày ha, thì mình nó vào lệnh chỗ này ha. Rồi thì cái lệnh này mình đã TB được 2R rồi. Đấy, đây là những cái ví dụ của mình muốn cho các bạn xem, và mình đã random các bạn. Khi mà giá đã đi như thế này rồi á, chúng ta đã ăn được kèo rồi á, thì tốt nhất là nên rời khỏi thị trường các bạn. Nếu mà chúng ta tiếp tục ham ăn nữa á, thì khó lắm, bởi vì là nếu mà giá quay lại đường 21 và đường chính một lần nữa thì đây là một dấu hiệu không tốt. Có nghĩa là nó sẽ cần một khoảng thời gian nhất định, có nghĩa là phải cần đến vài tuần sau nó mới quay lại cái khung chính thì nó mới hợp lý. Có nghĩa là khi mà giá đã chạm đường chính rồi á, thì nó sẽ đâu đó khoảng trung bình khoảng 9 cây nến nữa nó mới quay lại đường chính nữa, thì đây là một cái quay về đường chính hợp lệ. Còn nếu mà nó mới mà chạm nó quay lại nữa thì có khả năng nó sẽ vào cái vùng sideways nữa ví dụ như là những chỗ này các bạn thấy không, nó quay lại nè, nhưng mà nó lại đi lên đúng không. Nhưng mà các bạn thấy là trung bình khoảng 9 cái nến nó sẽ quay về ha, như chỗ này 10 cái nến chưa, 10 cái nến nó sẽ quay về cái đường chính này, và 20 cái nến nó sẽ quay lại đường 21 này, 13 cái nến thôi có thể sẽ nằm ở những cái vùng chỗ này rồi làm cái nến không, như mình nói không, nó khoảng là 15 đến 20 mấy cây, 30 cây luôn, nó sẽ có biên độ sai sót các bạn. Đấy. Như chỗ này từ đây tới đây nè, 19 21 là không, 22 23. Đấy, thì trung bình thôi, chúng ta đã tính trung bình mà, thì trung bình nó sẽ từ 15 cho đến 30 cây nến nó sẽ quay về là cái đường 21 này để nó test lại cái đường 21 này. Nếu mà nó thất bại nó sẽ đi tiếp. Rồi như vậy thì các bạn thấy là mình đã dùng backtest và mình chọn một điểm random, mình áp dụng phương pháp của mình, thì có thể là cái tỷ lệ win rate của mình nó không có được cao, nhưng mà mình có thể là mình may mắn đi, mình thấy đó mình ăn kèo này, nhưng mà có thể kèo sau mình sẽ thất bại thì sao. Nhưng tuy nhiên là một cái lệnh mình ăn sẽ ăn 2R tối thiểu. Các bạn thấy không, nếu lệnh này chúng ta đặt 3R chúng ta vẫn ăn nha, vẫn ăn nha, đấy, vẫn ăn nha, vẫn ăn. Đấy, giá không lại tiếp, các bạn thấy không, giá đã về đường chính lần nữa và nó về là nó rất là gần nhau rồi. Như vậy thì cái chỗ này khá là nguy hiểm, vẫn được ăn tiếp, các bạn thấy không. Nhưng lần này thì giá đã về đường 21 rồi, giá đã về đường 21 rồi ha. Các bạn thấy lần này giá đã về đường 21 rồi. Mình sẽ khảo sát ở chỗ cái chỗ này coi là có thật sự là có điểm vào chỗ này không. Đấy, giá đã đục luôn rồi. Nếu mà mình bạo lệnh mình sẽ vào ở một cái nến nào ta, nến này cũng được, vào đây. Mình thấy có một cái nến xanh to như này, có một cái nến đỏ nó đóng xuống mà nó không có gâu gì hết thì mình thấy là điểm này đã được điểm đảo chiều rồi, mình sẽ vào luôn. Ok, thì đây là phương pháp IMA của mình dùng cả khung tuần và khung ngày để tìm cái vùng kháng cự hỗ trợ cũng như là cái điểm vào lệnh của mình thì mình sẽ thấy là nó gọi là mình tìm cái điểm vào lệnh cứng nhất có thể trong cái khung thời gian lớn, chứ mình không dùng những khung thời gian nhỏ, bởi vì những khung thời gian này giá sẽ rất là dễ bị phá vỡ cái vùng kháng cự hỗ trợ của chúng ta. Bởi vì cái lý thuyết kháng cự hỗ trợ các bạn phải luôn hiểu là cái nơi mà mọi người gọi là có một cái lực mua mạnh, thì lực mua mạnh ở đây nó phải bắt nguồn từ ở những khung ngày, có nghĩa là một cái ngày nó có đủ volume, nó mới đủ cái lực mạnh nó mua. Chứ còn mà chúng ta đánh một cái lệnh mà chúng ta chỉ nói dựa trên kháng cự hỗ trợ của một cái khung nhỏ của H1 khung 15 phút thì cái chỗ đó thật sự cái lực mua không có mạnh. Ngay cả mà những tổ chức lớn thì họ muốn mua họ cũng không mua được, bởi vì giá đi quá nhanh và không có thanh khoản. Vì vậy thì cái kháng cự hỗ trợ đó nó không có ý nghĩa nha. Thì mình theo quan điểm của mình thì là kháng cự hỗ trợ là cái nơi mà những tổ chức lớn họ sẽ vào họ mua, thì họ vào mua thì chỉ có ở những khung thời gian lớn, khung ngày, khung tuần, họ mới có đủ thời gian, đủ thanh khoản để họ mua một cái khối lượng lớn để họ đạp giá xuống và hỗ trợ giá những cái vùng đó, thì nó mới gọi là kháng cự hỗ trợ mạnh. Còn những cái khung H1, H15 phút thì nó không phải là kháng cự hỗ trợ gì cả, không nên dùng cái từ kháng cự hỗ trợ ở những vùng đó.
chúng ta chỉ dùng giống như gọi là cái điểm vào lệnh tiềm năng thôi, chứ còn nói mà gọi là cái vùng cản thì thật sự nó không phải là vùng cản. Đấy. Thì các bạn lưu ý với mình chỗ đó. Thì đây là một trong những cái kinh nghiệm mình rút ra được khi mà mình backtest cũng như là mình chơi thực chiến. Bởi vì khi mình hồi xưa mình chơi làm chơi H1 H4 á, thì giá đục lên cái đùng kháng cự hỗ trợ của mình rất là nhiều ở những khung đó, và nó đục lên xong là đi xuống rất là nhanh, và đôi khi nó rút câu nó quét stop loss của mình luôn, và mình lại có đôi khi mình đoán đúng cái xu hướng đi nhưng mà mình lại không ăn được kèo, bởi vì là mình đã đặt stop loss quá ngắn. Nhưng mà nếu mà nói đặt stop loss dài cũng không đúng các bạn, đặt stop loss dài nữa vậy thì cái mình sẽ không tối ưu được RR, nên là thành ra là chỉ có stop loss phù hợp, chứ còn stop loss dài ngắn á, thì nó không có quan trọng đâu các bạn. Rồi, ok, đây là chia sẻ của mình về cái phương pháp 2 đường IMA là cũng backtest rồi ha. Vì thời gian có hạn không có nhiều nên là mình sẽ có thể làm những video sau, nếu mình sẽ backtest thêm và mình sẽ lấy ngẫu nhiên một cái điểm nào đó để mình vào lệnh để cho các bạn xem là cái phương pháp này nó có sự hiệu quả hay không. Và tốt nhất các bạn nên có một cái thời gian backtest và theo dõi phương pháp, một phương pháp dành cho nó đủ thời gian để chúng ta có thể hiểu phương pháp đó nhiều hơn, chứ chúng ta không có dành cho nó thời gian nhiều, chúng ta chỉ cưỡi người xem hoa thôi thì sẽ rất là khó ha. Các bạn thấy ở cái vùng mình bây giờ mình nhìn vô mình biết được giá nó đang nằm ở đâu ở khung thời gian lớn không? Nhưng cái chỗ này mình đoán nó nằm ở đường chính của khung tuần. Các bạn thấy không? Đây, đường chính của khung tuần. Thì mình nhìn thì mình biết được thôi ha, mình biết được thôi. Còn cái chỗ này thì là đang trên giảm, thì cái chỗ này là thật sự là nó không có nằm ở đường nào ở khung tuần hết đó. Thấy không? Nó không có nằm cái chỗ nào ở khung tuần hết á. Nhưng mà nó nằm ở khung tháng chừng mình sẽ đoán nó sẽ nằm ở khung tháng là khung H9, khung 19. Ở đây nó đi sâu quá thành ra nó đột luôn 19 rồi nè. Đấy thì mình đoán các bạn, nhưng mà mình đoán cũng khá là chính xác, nó đang nằm ở cái khung nào thời gian lớn ha. Tại vì mình nhìn nhiều rồi mình biết, mình nhìn nhiều rồi mình biết là nó nằm ở đâu. Thì đây là một cái mình muốn nói các bạn luôn, là các bạn phải quan sát và nhìn nhiều biểu đồ nhiều vào và theo dõi nó nhiều tháng á, thì chúng ta sẽ ngộ được một số cái nguyên lý của tụi nó thôi, nó sẽ có đi những cái kiểu nào của tụi nó, mình đoán những cái bản tiếp theo ha. Ok, như vậy thì mình đã chia sẻ xong cái phương pháp của mình ở video này. Thì các bạn nếu thấy video của mình hay, nhớ cho mình một like và comment nha, để cho nhiều người biết đến hơn về phương pháp này, cũng như là nó đơn giản các bạn, nó đơn giản thì có thể nó sẽ hiệu quả hơn cho nhiều người, dễ xem, còn hơn là chúng ta dùng quá nhiều phương pháp nó sẽ bị lộn. Ok, xin chào các bạn.